Okay, all right. Hey everyone, how are you? All right. Okay. Mình chờ khoảng 30 giây. Maybe a little bit more. Okay, so các bạn có thấy comment mình không vậy? Can you see my comment? Like hi. So mình không thấy comment của các bạn. Yeah, I see no comments. What happened? All right. Oh, there you are. Hey, Tuyên, how are you? Phương, Phương Nhung. Hi. Hi. How's everybody? Good. Did you have a good weekend? Yeah. Công nhận trong đây mình thấy đẹp trai ghê luôn. Okay. Quỳnh. Hey, Quỳnh, how are you? Trịnh, welcome. Vũ Hương, hi. Minh Hoa, welcome Minh Hoa. Bây giờ Việt không. Yes, I want to. Okay, bây giờ giờ nào cũng được, nó ok. Miễn sao có vợ thôi. Okay. Sally, hey Sally, how are you? Hữu tên Hữu gì? I forgot something. Okay, Hữu Thắng. Okay. Welcome. Trần Bích Ngọc. Hey, how are you? Tuệ. Welcome. Hi. Nam. Hey, how are you? Welcome. And then Dinh Dinh. Hey, how are you? Thank you. I khen mình đẹp trai là mình khoái. All right. And yes, thank you. Vâng. Vâng, yes. Vâng, no. Vâng gì? Vâng thật hả? Okay. Hi, yes. I know, handsome, isn't it? Hoa Olay, nhờ Olay mà da mình mịn, hoặc là cái filter của Zoom. Okay, all right. May, welcome. Tùng, hi. Thắng Ngọc. All right. Yes, I love you too. Yes. Bình Bình hả? Okay, welcome. Kim Hải, welcome. Okay, Diễm. All right, let's wait a little bit more để cho các bạn. You are pretty. Thank you. I'm very pretty. Yes, yes. All right, Quỳnh Hương, welcome. All right. Just wait just a little bit more, okay? Các bạn chờ tí xíu nha, để cho những bạn vô xong rồi mình bắt đầu chương trình. So tonight we're gonna talk a little about movies. Yeah, movies. Well, ví dụ các bạn kể một cái phim cho người bạn khác nghe, hoặc là nói về những cái từ vựng liên hệ đến phim mà movies. Ví dụ cái chuyện đó như sao, phim đó phim loại gì, action hay là phim lãng mạn vân vân. Có những cái từ mà liên hệ đến phim. Okay, so hôm nay mình giúp các bạn những cái từ vựng đó. All right, hey Angelina, how are you? Tammy, hi. Welcome. Dùng nó là welcome teacher Xí Soạn. I'm not Xí Soạn, okay? I'm hơi Xí Soạn. All right. I'm from Cao Bằng. Oh, okay. Nice to meet you. Mình chưa bao giờ ra Cao Bằng, đi thành phố Cao Bằng. Where is that? Mình không biết Cao Bằng ở đâu. Sorry. Yeah. Mình rất là rất là ngố về những cái nơi mà ở bên Việt Nam á. Dạ, mình có biết là quê mình với thành phố với lại Hà Nội. Pretty much it. Okay, all right. Vinh hỏi, have you seen the Marvel Ant-Man movie? Has it come out? Nó ra chưa? Nó ra rồi hả? I saw the first one and the second one, I think. Yeah, and then I think this one is the third one, right? Cái này cái phim là thứ ba. Ant-Man là thứ ba, right? Yeah. Do you know? Well, I have no idea. Mình không có biết chữ đó là gì. No, I don't know where you're from.
Thúy hả? Thúy Nguyên, Nguyễn. Yeah. Okay. Hey, hello, Joa. How are you? Special hello to Joa. Hi. Okay. All right. Let's begin. Các bạn có thắc mắc gì tiếng Anh, các bạn cứ hỏi mình nha. Thỉnh thoảng mình liếc xuống cái comment rồi mình thấy mình sẽ trả lời các bạn. Ok. Nếu mình quên trả lời thì các bạn comment trả lời nữa. Các bạn chỉ comment hoài đi. Mình sẽ từ từ trả lời cho các bạn thôi. Okay, alright. So let's begin. Now, cái cách mình giúp các bạn là mình nói về một cái phim hôm nay. And trong cái đoạn nói của mình đó thì mình có những cái từ vựng cho các bạn. So I have some vocabulary words for you about movies. Okay. So words. So bự gì? Oh, there you go. Words related to movies. Những chữ mà liên hệ đến phim. Right. I do enjoy going to the movies. I love movies. I have no girlfriend to go with me to a movie. So usually I watch movies online. Okay, so here it is. Cái câu đầu tiên trong cái đoạn đó. So cái này là cái đoạn. So it's a passage, a paragraph. And I'm gonna write maybe a sentence, một câu, or 2-3 sentences. And in those sentences, trong những câu đó có những cái từ vựng. In those sentences, there are words related to movies. And I'll explain it to you, okay? Or explain them to you. Okay, so what kind of movies do you like? Mấy cái từ mà có chữ A này nè là mấy từ vựng đó. So kind of, loại gì? Cái này người bản xứ họ dùng rất là nhiều. Các bạn nên quen với chữ này nha. Kind of. Kind, các bạn nhớ khạc đó. Kind of. What kind of movies do you like? Loại phim gì các bạn thích? What kind of food do you like? What kind of cars do you like? Bất cứ cái gì, kind of là loại gì? Bạn thích coi phim loại gì? For me, I love action and comedy. But the genre I love the most is science fiction. Okay. For me, cho tôi, I love, rất là thích action and comedy. So action là hành động, comedy là hề. Ví dụ những cái phim của Trấn Thành, phải không? Yeah, Trấn Thành, right? He has many, a lot. He's into comedy, so his movies are comedy. But the genre mình không biết tiếng Việt là gì mà là như mà kind vậy đó. Nó là một cái loại. Genre nói về phim, sách, truyện, những cái đề tài gì đó trong một cái lĩnh vực. Cái đó gọi là genre. Chữ này là gốc Pháp, nó nhập vô tiếng Anh, cho nên người bản xứ tiếng Anh nó giữ cái cách viết của chữ Pháp. Phát âm nó là gì nào? Genre. Okay, yes, nhìn không có giống chữ genre, mà thực sự nó phát là genre nha. Không phải là genre hay là genre, không phải. Nó là genre. The genre, cái loại I love the most, tôi thích nhất, is science fiction. Science, cái này nha, sci, cái xong này in. Các bạn nhớ xuống giọng science, nhớ xì nữa cái science fiction. Fic, cái xong này tion, science fiction. Fiction, science fiction là khoa học giả tưởng. Science là khoa học, fiction là chuyện không có thật. So khoa học giả tưởng. Okay. So what kind of genre do you like? Oh, I like comedy.
I like romance, lãng mạn. So a movie about love story or story about love is called romance. Science fiction, action, hành động. Now, this is a new one, science fantasy, khoa học. Mà fantasy nghĩa là làm như, sao ta? Fantasy, cái chuyện mà họ phóng lên hơi nhiều, no, quá đáng á, kiểu mà là mơ mộng á, cái chuyện mà mơ mộng khoa học. Mấy cái này là các bạn biết rồi, mấy cái này là những cái phim của Marvel á, like Spider-Man, Avenger, Captain America. So they belong in science fantasy. Mấy cái này it's not that important. Nếu các bạn biết cái nào thì các bạn nhớ cái đó thôi. Chứ còn mấy cái kia các bạn không cần nhớ cũng được. It's fine. I know it's a lot. Mình biết thế nào cũng có bạn sẽ chép xuống từ chữ chữ. It's okay. Nếu các bạn thích học những cái chữ này thì sure. Drama nói về phim, nói về lịch sử, không phải hành động, mà nói về buồn, chuyện buồn, chiến tranh, mấy cái mà có cái cảm giác mà nhiều cảm giác, cái đó gọi là drama. And then animation là hoạt hình phải không? Hoạt hình là mấy cái phim mà của Disney. And then horror là kinh dị. Okay. So these are called genre. So những cái này là genre. So it has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, about 7, 8 genre. Okay. So cái này các bạn nhớ nha, chữ này là genre. What kind of genre do you like to read? Bạn thích đọc cái genre nào? Okay. Tiếp tục. The last movie I saw was Top Gun Maverick. Không phải dấu hỏi. Have you seen it? I highly recommend it. The last movie, cái phim cuối cùng, cái phim cuối nhất, I saw, tôi đã thấy là Top Gun Maverick, là cái phim nó tên là Top Gun Maverick. Have you seen it? Cái câu này người Nguyễn Xứ dùng rất là nhiều nha. Have you seen it? Bạn có coi chưa? Đơn giản, have you seen it? I highly recommend it. Tôi muốn giới thiệu nó, highly là cao, tôi muốn giới thiệu nó cao, là nó nằm trên cái list cao đó. Để tôi muốn giới thiệu bạn xem cái phim đó. I highly recommend it. Ví dụ các bạn đi một cái nhà hàng, các bạn ăn các bạn khoái cái đoạn của nó, cái các bạn muốn giới thiệu cho người khác, các bạn nói yeah, oh this place, they have like the best bún đậu mắm tôm. I highly recommend it, là tôi rất thích để muốn giới thiệu cho bạn. Okay, I highly recommend it. It's a sequel to the old Top Gun movie in 1986. Sequel. Chữ này các bạn cũng nên biết luôn, cái này cũng liên hệ đến phim hay là truyện. Sequel là một cái phim nó đi sau, là tập 2, tập 3. Mấy cái phim mà đi sau is called a sequel. Cái này mình có thể nói về cuốn sách cũng được nữa. Cuốn sách, nếu các bạn thích đọc Harry Potter, right? Yeah, Potter, not Potty. So Harry Potter, có S không nhỉ? I don't remember, mình không có rành Harry Potter. So it's the first book, and then the sequel is the second book, right? And then third book, fourth book, right? Those are sequels. Okay. So this Top Gun Maverick is a sequel to the first movie, cái phim đầu tiên gọi là Top Gun. It's in 1986. Cái từ dựng kế là take place. It takes place 35 years after the first movie. Takes place là nó xảy ra. Cái này người bản xứ dùng rất là nhiều khi mà họ kể chuyện hay là nói về phim. Ví dụ mình kể cái phim đó, oh yeah, did you see Spider-Man? It takes place in
New York. Ví dụ nó ở New York á. King Kong took place, nó cứ đi took place in, họ quay thì bên Việt Nam mà thực sự trong truyện không biết cái nơi đó ở đâu. So oh yeah, I guess it's on an island, trên cái đảo, right? Hoặc là it took place in year 2100, là cái năm 2100, right? So cái này nó là thời gian hoặc là địa điểm. Yeah, so các bạn biết nhớ trên này nha, it takes place. Ví dụ mình hỏi, oh, you saw that movie, when did it take place? Cái phim đó địa điểm nào hoặc là từ thời gian nào? Cái người ta nói, oh yeah, it took that place, it took place during the war, ví dụ chiến tranh in 1820, ví dụ 1820, long time ago. Okay. In Europe, ở châu Âu. Right. Yeah, so take place này là nói về cái chuyện nó xảy ra chỗ nào với lại thời gian nào, cả hai luôn. Okay. Alright. Một bạn hỏi, fantasy, science fantasy, Angelina nói rằng là khoa học viễn tưởng hả? Oh, that's very nice, thank you. Yeah, so fantasy như là viễn tưởng, thank you. Mình, ok, nói thiệt với các bạn, mình trước đây có dùng từ điển mà mình quên rồi. Mình dùng từ điển tiếng Việt, xong mình nói ok, tới đó mình sẽ nhớ. Khi mà mình giúp các bạn trên này, mình quên cái chữ đó luôn. Yes. Phim tôn giáo, tiếng Anh là gì? Ủa, phim tôn giáo, hiểu rồi. So phim tôn giáo là religious movies. Yeah. Nói về tôn giáo, nói ví dụ cái phim về đời của Chúa, hay là phim về nói về Phật, vân vân, right? Okay. Drama là kịch tính hả? Oh, okay, thank you. Kịch tính. Alright. Okay, kế tiếp nha. There you go. Tom Cruise, diễn viên nổi tiếng của Mỹ, right? Played the main character who is a Navy pilot. Trong phim á, mình muốn nói tiếng Việt nữa là cái người đó đóng vai gì đó, chữ đóng rồi. Mình đóng vai gì đó, hay là Trấn Thành hay là Ngọc Trinh đóng vai gì đó, thì tiếng Anh là play là chơi, người đó chơi vai gì. So Tom Cruise played the main character là nhân vật, main là chính, nhân vật chính. Chữ này nha, care, các bạn nhớ khạc nó, character, main character là nhân vật chính. Còn nhân vật phụ các bạn biết không? Supporting character, support là phụ, character là nhân vật phụ. Okay. So he played là he đóng vai main character who is a Navy pilot. Pilot là người phi công, Navy là hải quân, quân đội mà ở ngoài biển đó, right? Hải quân, right? So a Navy pilot. Okay. So hai chữ này các bạn khi mà nói về phim các bạn nhớ biết nha, nhớ hai chữ này nha. Play. Cái này trên sân khấu cũng vậy nè. Mình nói mình đóng kịch ở trên sân khấu. Yeah, he played a king. Anh ấy đóng một cái vai ông vua. Right? The story is simple but good. Cái câu chuyện đó đơn giản và hay. Good. Simple, đơn giản. So story là cái câu chuyện. Easy, right? Yes. Okay. Trong đây có vài từ. Here is the gist. Okay. The Navy called Tom Cruise's character to help with a difficult mission. Nào, trước hết chữ này các bạn thấy lạ rồi, right? The gist. Gist nó là tóm gọn. Okay. Là một cái sự tóm gọn.
Ví dụ cái người nào đó kể cái câu chuyện rất là dài dòng, nói dài dòng các bạn không có thời gian, right? Người đó chưa vô đề tài một tí nào, nó hoài luôn. Cái mình nói, okay, stop. Give me the gist of it. Okay. Give me the gist of it. Là cho tôi một cái tóm gọn lại đi. Đừng có phí thời gian mấy cái chuyện mà đơn giản, mấy cái mà không có quan trọng. Okay. Yeah, just give me the gist of it. So here's the gist. Đây là một cái tóm gọn. The Navy, Hải quân, called Tom Cruise's character, nhân vật của Tom Cruise, để giúp difficult mission, một cái nhiệm vụ mà rất là khó khăn. He has to bomb the bad guys. Bad guys là kẻ ác. Okay. So in the movies, usually you have the bad guys and you have the good guys. Right? Cái này là những cái nhân vật mà tốt, nhân vật anh hùng, and then kẻ thù, kẻ ác là bad guys. Hai cái từ này là informal, không có trang trọng. Nói ra là các bạn biết rồi phải không? Guys là bọn, những bọn, hay là những người đó, thằng đó. So bad guys and good guys. So Tom Cruise, he played the good guys, or the good guy, one guy. Okay? Spider-Man is a good guy. The Avengers, they are good guys. Okay? And they fight the bad guys. Okay, so just. Now, just này không phải liên hệ đến phim nha, bất cứ chuyện gì. Ví dụ trong chỗ làm có một cái bạn đó nói lung tung quá đi, các bạn muốn vô cái đề tài, các bạn nói, okay, just give me the gist of it. Give me the gist. Nhớ chữ này nha, rất là gọn. Okay. Yeah, so just là tóm gọn. Yes, very good. It's simple. I prefer simple plots. I hate complicated ones. Nó đơn giản lắm. I prefer, tôi thích, simple plot. Các bạn biết chữ plot này không? Have you seen it? Okay. So plot nó cũng tựa story, giống chữ story vậy đó. Okay. Mới ban đầu cái người anh hùng đó gặp chuyện này, xong rồi chuyện này xảy ra, rồi anh này mới vượt qua một cái thử thách gì đó, xong rồi anh ấy thành công, kẻ ác bị chết, vân vân. Cái đó là cái plot. It's a plot of a movie or a play, hay là một cái kịch trên sân khấu. Okay. I hate complicated ones. Complicated là phức tạp. Tôi không thích những cái mà phức tạp, là những cái plot phức tạp. Have you ever seen a movie that you really hate the plot? I've seen a lot of movies. I hated the plots. Right? Sometimes they're boring plot. Những cái plot rất là chán nản, không có hào hứng gì hết. Là những cái chuyện đó. So các bạn thấy chữ plot này á, là các bạn cứ nhớ là nó là story. Okay? Là cái chuyện. Some movies, rarely, they have exciting plot. Right? I don't like complicated plots. Nhiều cái mà cái stories, nhiều cái chuyện nó có nhiều khúc đoạn quá đi, nhiều đoạn không có theo dõi được. It's complicated. And then confusing plot. Movies with confusing plots is just a terrible movie. Rất là rắc rối. Đấy. Phức tạp, rắc rối, không có hiểu luôn á. Confusing. Mình xem cái phim đó mình nói, ủa, cái anh hùng này anh phải làm cái gì? Ủa, tại sao anh phải làm vậy? Sao anh không làm cái kia? Confusing plot. Yeah, so plot is a good word. Khi mà các bạn kể về phim á, chữ plot dùng nhiều lắm. Okay. In Maverick, so cái phim Top Gun Maverick, we know who the good guys are, but we don't know who the bad guys. Chúng ta biết những cái anh hùng là ai, mà chúng ta không biết kẻ ác là ai. Right? Yeah, so in the movie, yeah, we don't know who the bad guys.
we see them in the movies, but we don't know. All right. We don't know the names of the bad guys or what countries they are from. Không biết cái tên những cái kẻ ác đó là gì, và mình không có biết những cái nước của mấy người đó ở đâu nữa. Yeah. Yeah, mấy người Mỹ họ phàn nàn cái phim Top Gun lắm, họ nói ủa kẻ ác là ai? Nước nào? Chắc diễn viên không có muốn làm nói ra nước nào, cái xong rồi nước đó bị bức xúc, rồi cái nước đó phải làm kẻ ác của nước Mỹ. So, bởi vậy diễn viên chắc không có muốn làm đó, muốn mình tưởng tượng thôi, mình tưởng tượng nước nào kẻ ác là mình tưởng tượng trong phim đó. Okay. Alright, so cái chữ nữa quan trọng, mình muốn cho bạn biết mấy chữ này. Here goes. Okay. I think it would be better to know who are the protagonists or antagonists. Okay. So antagonist. Hai chữ này các bạn thấy nó dài phải không? So here goes. Good guys là cái chữ bình dân. Protagonist là cái chữ trang trọng. Antagonist là cái chữ trang trọng cho kẻ ác. So good guys, bad guy nghe nó hơi là kẻ anh hùng rồi kẻ ác. Protagonist nó dịu hơn tí xíu, là cái người đó khán giả ủng hộ. Antagonist là cái người đó khán giả không có ủng hộ lắm. Các bạn thấy chữ anti không? Anti-fan đó, các bạn biết chữ anti-fan phải không? Right? So yeah, so anti là ngược lại, so nó phản, I guess nó phản cảm ha. Cái nó làm cho mình không thích. Right? Pro là ủng hộ, protagonist là những cái người mà mình ủng hộ. Lý do là tại vì những cái phim ví dụ drama là kịch tính hơn, thỉnh thoảng antagonist mình có thể thích họ, mình có thể có đồng cảm với họ vì họ bị thất bại cái gì đó trong cuộc đời, rồi họ thành cái ác. Họ thực sự không phải là không có phải bad guys lắm, mình có thể hiểu sâu vào họ thì họ có thể good guys, mà trong phim đó họ chống lại với người mình, cái người mình ủng hộ đấy. Cho nên hai cái từ này nó hơi sâu sắc hơn là hai cái từ này. Okay. So protagonist với lại là antagonist. Okay. Còn cái chữ nó mạnh hơn nữa, a hero là anh hùng, and a villain là kẻ ác. Right. So cái chữ này cái cảm giác mạnh hơn nữa. So anh hùng, villain. Cái chữ này các bạn có thấy chưa? Mình biết là đa số các bạn biết chữ này, hero, anh hùng. Yeah, a villain là kẻ rất là ác, really bad person or people. Okay. Ví dụ cái này không phải là dùng trong phim, mình có thể mình nói hơi quá đáng nè. Ví dụ boss của mình, rồi sếp của mình rất là ghét. Yeah, I hate him. I see him as my villain. Tôi thấy anh ấy là như kẻ ác của tôi vậy đó. Okay, so cái này hơi quá đáng rồi, but nó cho người ta biết là cái cảm giác của mình nghĩ cái người đó như sao. My ex-boyfriend, bạn trai cũ của tôi, that guy is a villain. Like that. Okay. All right. Yeah, so nhớ hai chữ này nhá. Protagonist với lại antagonist. Okay. One of the things I really like about that movie, Top Gun, is they hardly use special effects. Các bạn biết này phải không? Special effects mình không biết tiếng Việt dịch ra gì, mà kiểu mà ghép phim làm cho nó giả tưởng hơn. Ví dụ nổ thì nó thêm cái lửa để cho cái nổ nó mạnh hơn nữa. Nếu các bạn viết xuống comment cái chữ special effect là gì ha. Bây giờ họ dùng computer để họ làm special effect.
Hồi xưa thì họ dùng mấy dây để người ta bay á, cái họ treo người ta lên dây, cái xong họ kéo mấy cái dây đó làm giống Superman nó bay vậy đó. Bây giờ họ dùng computer, cho nên nhìn nó giống thật hơn, hồi xưa nhìn nó thấy hơi giả hơn tí xíu. One thing I really like, một cái mà tôi rất là thích about the movie is they hardly use, họ không có dùng, hiếm dùng, hardly use là hiếm dùng ghép phim, tạo ra những cái mà nhân tạo trong phim đó. Yeah, so cái phim đó họ ít dùng. Okay, so it looks real. Okay. Kỳ xảo điện ảnh. Thank you. Okay. Kỹ xảo hay là kỳ xảo? Kỹ xảo điện ảnh. Okay, thank you. Yeah, thank you. All right. Movies nowadays use too much CGI. They look fake, especially during action scenes. Okay. Movies nowadays, phim hiện tại, too much use too much CGI. CGI, để mà hồi mình nói, they look fake, nhìn rất là giả tạo, không có thiệt. They look fake, especially, nhất là especially during action scene, nhất là trong khi mà những cái scene mà action, scene là mấy cái đoạn. So when you're talking about movies, nếu mình kể cho người ta nói, bạn có nhớ cái đoạn mà cái người đó đang bay không, hay là bạn nhớ cái đoạn mà hai người đó hôn nhau không, rất là lãng mạn, right? Cái đoạn đó họ nói là scene là phong cảnh, trong phim là cái đoạn, the scene. Ví dụ, did you see that kissing scene? It was so romantic, right? Did you see that killing scene? Cái khúc mà họ giết nhau, right? Họ giết nhau. That killing scene was nice. I love it. Chasing scene, những cái khúc mà họ rượt đuổi bằng xe hay là mô tô. Right? You can say, did you see that kissing part? Right? Cái đoạn này, cái khúc đó. But usually trong phim họ dùng là scene. Okay. Yeah, so khi mà các bạn diễn tả một cái đoạn nào đó trong phim, các bạn dùng chữ scene nha. Phát âm cái chữ này. C. Khi các bạn kéo dài ra. Scene. Nếu số nhiều là scenes. Okay. Kissing scene. Killing scene. Chasing scene. Bất cứ cái gì. Okay. Okay, so CGI. So now, if you're talking to, let's say, someone about movies, especially những cái phim của Marvel, like Marvel universe scene, movies, họ dùng cái chữ này CGI. CGI là computer generated graphic, các bạn, imagery. Các bạn đừng có nhớ chữ này, don't worry. Lý do mình để chữ này lên để cho các bạn biết thêm. CGI là họ dùng computer để họ ghép phim, làm cho thấy làm như mà có Spider-Man thực sự đang đu hay là Superman đang bay vậy đó. So they use computer, gọi là CGI. Right? So if you watch like Spider-Man or the Avengers, they use a lot of CGI, and they look kind of fake if they don't do it well. Okay. Nãy giờ nhiều chữ không vậy nha? Sao ta ban? Nếu các bạn không kịp, các bạn coi cái video này khoảng 10 lần nha. Ok, gần xong rồi. Right. I really enjoy that movie. Tôi enjoy là thưởng thức nha. Tôi rất là thích thưởng thức cái phim đó, that movie. It has tons of action and explosions. Tons là gì? Tons là tấn. 1 ton là 1.000 kg. Tons of action là nhiều
So it has a lot. Yeah, khi mà các bạn nó chỉ tons á, người bản xứ chỉ tons á, it means a lot. Okay. Ví dụ nói là ha, I ate a ton today. I ate a lot today. Okay. We are getting a ton, well, tons đi, số nhiều đi, tons of rain today. Tons of rain là gì? Nhiều mưa. Right? Mưa tới tấn tấn vậy đó, nước xuống. Right? Yeah. Oh, Kenny has tons of money. Tấn tiền. Okay. All right. So it has tons of action, nhiều hành động, and explosion. Explosion là những cái sự mà nổ. Right? So explode là nổ. Làm như trái bom vậy đó. Okay. So động từ nha, động từ nó là explode. Danh từ nó là explosion. Okay. So seeing, bạn nói là phân cảnh. Thank you, very nice, thank you. All right. Protagonist, một bạn nói là vai chính diện, okay, and vai phản diện. Thank you, that's very nice of you, thank you. All right. So I really enjoyed that movie. It has tons of action and explosions. The ending was excellent. Ending là cuối cùng, là cái kết thúc á. It's called the ending. Ví dụ người ta hỏi nè, so if you're talking to an American, ví dụ about movies, như các bạn nói với người Mỹ một cái phim, cái họ hỏi gì? Hey, did you like the ending? Did you like the ending? Là gì? Bạn có thích cái kết thúc của cái phim đó không? Bạn có thích cái kết luận của phim đó không? Cái phim quan trọng nhất là probably the ending, right? Usually you have a terrible ending, you have exciting ending, excellent ending. Okay. Overall, I think it's a solid movie. Overall là nói chung, tôi nghĩ nó là solid. Solid là chắc vững, chuẩn đó. Movie chuẩn là solid movie. The plot is good, plot, story. And the audience can relate to the theme. Audience là khán giả, audience. Cái này là trong nhạc hội hay là đi concert, cái người mà ngồi nghe nhạc, khán giả nghe nhạc cũng là audience, hay là game show cũng là audience. Right? Bất cứ khán giả nào gọi là audience. Relate là có thể đồng cảm với. The theme, chữ này hình như đa số các bạn chưa biết chữ này phải không? Okay. I think I'm going to rewatch it. Watch là xem, re là trở lại, xem lại, coi lại. Rewatch là coi lại. Okay. Tôi nghĩ tôi sẽ coi cái phim đó lại. So theme là cái gì? Yeah. So plot trong phim á, là cái chuyện. Theme trong một cái chuyện hay là trong phim, nó là một như là kêu bằng cái bài học vậy đó. Right? Yeah. So ví dụ các bạn có nghe cái chuyện ba con heo với cái con chó sói không? Đấy, cái con chó sói, mỗi con heo nó xây căn nhà, cái con heo căn nhà xây rồi căn nhà lá, xong rồi căn nhà bằng gạch, rồi căn nhà gì đó. Đấy, xong con chó sói mi loại thổi những cái căn nhà yếu xuống, rồi cái căn nhà gạch thì nó còn đứng. So cái bài mà ba con heo đó, cái theme của nó là nếu các bạn bỏ công để xây một cái gì đó rất là chuẩn thì nó sẽ không bị sập. Hoặc là cái con rùa đua với con thỏ, cái theme của cái chuyện con rùa đua với con thỏ là con thỏ nó ỷ lại, nó làm biếng, cho nên nó thua cuộc đua với cái con rùa. Right? So đó là cái theme. Right? So every movie has a theme. Những cái theme như vậy, although we are different, tuy rằng chúng tôi khác nhau, we can work together. Có thể chúng tôi tiếp xúc với nhau để thành một cái team để đoạt cái gì đó.
có những cái theme cho những phim lãng mạn. Love conquers all là tình yêu chiếm tất cả. Nếu mà các bạn có tình yêu thì các bạn có thể vượt qua những cái khó khăn. Right? Especially war movie. War movie là những cái phim chiến tranh. Thường thường đó là war is terrible, right? So nguyên cái phim đó nói về chiến tranh đó không có nên những hai nước có chiến tranh với nhau. Cái đó là những cái theme, những cái bài học trong phim. Okay. Yeah, so gọi là science can help or destroy the world. Khoa học có thể giúp thế giới hay là có thể hại thế giới. Yeah, so usually a movie usually has a plot and it has a theme. Okay. All right. Right. Okay. So, let's go back a little bit. We'll recap or review just a little bit. Yeah, so hôm nay các bạn hy vọng là mình cho các bạn biết thêm về một cái số từ vựng về liên hệ về phim. Okay. Genre, right? Là cái loại phim gì? So all of the genres here. Okay. Sequel, những cái phim mà tập 2 đi theo cái phim đầu tiên. It's called a sequel. Take place là nó trong cái thời gian nào hoặc là cái chỗ nào takes place. Play, đóng vai. Main character là nhân vật chính. Story, câu chuyện. Just là tóm lại, tóm gọn lại. Sự tóm gọn lại, the just nó là danh từ nha. Bad guys or good guys. Right? Plot là cái chuyện, câu chuyện. So here again, good guys and bad guys. The formal words là mấy cái từ trang trọng. Protagonist với lại antagonist. Hero and villain. Special effect, yes. Là xảo diện hả? Is it phải không xảo diện? Okay. Hồi xưa chữ là ghép phim. Okay. CGI dùng computer để tạo ra mấy cái đó. Scene là những cái đoạn nào đó. Okay. Ending, kết thúc. Audience, khán giả. Theme là như một cái bài học gì trong cái phim đó. Tóm lại. Okay. All right. So those are some words related to movies. Now, nói về lĩnh vực về phim, there are lots of movies. I mean, lots of words related to movies. But those are usually the common ones. Những cái chữ mà người ta dùng nhiều. Okay. All right. So, I'm gonna tell you, you just need to relax. Các bạn chỉ cần relax dựa vào cái ghế của bạn. Okay. Nhắm mắt lại. Mình nói đơn giản thôi, nói về cái cách để đi xem phim như sau. Okay. Để cho các bạn hiểu không nha. Okay, so I'm gonna speak really simple. Mình actually các bạn đừng nhắm mắt lại, mình sẽ viết mấy cái câu. Okay. How to watch a movie at a movie theater. So xem phim tại cái chỗ trong cái chỗ chiếu phim. Now các bạn có thể học cái chữ cinema, right? So cinema is the same thing as a movie theater. Người Mỹ họ dùng chữ movie theater nhiều hơn là cinema. Hình như người Anh dùng cinema hay là người Úc dùng cinema nhiều hơn. So người Mỹ dùng movie theater. Các bạn phát âm chữ này nha. Tia, tờ, tia. So nó là tia là như tia ánh sáng vậy đó. Theater, like that. Theater. Okay. Yeah, so first, you search for a movie. You search for a movie. Usually online, right? Usually online or using an app. Dùng app trên phone these days. Hồi xưa phải gọi vô hay là mình coi báo.
I know I'm old, mình nhớ hồi nhỏ mình like cái tờ báo ra để coi. so I'm very old. Bây giờ như không ai biết là coi báo như sao luôn á. Coi báo để xem phim như cái lịch phim như sao luôn. Yeah, so these days you open up your phone and then you look it on Google or your app for a movie schedule, right? So you look up để mình tìm, you look up the schedule for your movies, right? And then you order the ticket using your app. So you order tickets, okay, using your app. Cái này đơn giản thôi các bạn, mình chủ yếu này mình muốn kể cho các bạn nghe tiếng Anh cho quen thôi, ok? Giờ cái này không phải là cái từ vựng gì mà khó khăn lắm. Just relax and listen. Mình nói tiếng Anh để cho các bạn nghe, để cho quen thôi, ok? You order tickets using your app on your phone, and if you don't have a credit card, so if you don't have a credit card, là cái thẻ mà ngân hàng á, đấy. You have to go to the movie theater to buy your ticket. Usually, thường xuyên at a box office. Các bạn biết box office không? Box là cái hộp, office là văn phòng, cái hộp văn phòng. Ok, so cái hộp văn phòng là gì? Cái quầy mà cái chỗ chiếu phim á, để mình mua vé đó, cái đó gọi là box office. Có cái tên đặc biệt nó vậy đó. Tại hồi xưa nó là một cái hộp bằng kính, rồi cái người nếu các bạn xem phim á, các bạn sẽ thấy cái người đó ngồi trong cái hộp đó nhỏ xíu cái xong các bạn đưa tiền, cái người lấy tiền cái đưa vé cho các bạn. The whole thing is called a box office. Cho nên bây giờ nếu các bạn vô những cái chỗ mà chiếu phim bây giờ đó thì nguyên cái quầy luôn, rồi mỗi cái quầy có một cái computer, rồi có tiếp viên giúp các bạn. But that place is called a box office. So you usually go to the box office and you pay, and you get your tickets. And then you go to the theater if you had purchased your tickets using your phone. And then you buy refreshment. Refreshment nói chung là những đồ ăn, right? Food, drinks, mấy đồ ăn gọn gọn đó. It's called refreshment. You buy refreshment at a movie theater for a high price. Cái giá rất là cao. Bên Việt Nam những cái chỗ chiếu phim họ còn nhân đạo, ok, họ bán còn rẻ, còn ở bên Mỹ là họ cắt cổ các bạn luôn. So in America, the price of food at a movie theater is expensive, rất là cao. It's about 4 times. No, not 4 times. Let's say 6 times as expensive. Right. Gấp 6 lần. Okay, so 6 times, gấp 6 lần đắt tiền. Yeah, so let's say a drink, a medium drink, you can buy outside for $3. In the movie theater here, it's probably, I say, $10. Yeah, probably $10. Okay, maybe 4 times. $10. Yeah, very expensive. So before you go see a movie, you buy your food and drink, usually popcorn, là bắp rang, and then snacks, những cái đồ ăn vặt, and then drinks, right? Usually Pepsi, Coca-Cola, or I don't know, what do people drink these days? Okay. Or usually what I do, mỗi lần mình đi mình đi với một cô gái nào đó, rồi mình đem đồ ăn theo. So I sneak food into the theater.
Sneak là lén, lén đó. Sneak food, lén đem đồ ăn vào, right? Yeah. Mình đem mì gói theo, bánh mì thịt, yeah, bún đậu mắm tôm, whatever. Okay. So you sneak food into the movie theater. All right. I used to do this when I was student. Okay. I don't do it anymore. Right. So you wait outside of the theater. So you wait outside of the theater. So mình đứng mình chờ trước cái chỗ chiếu phim. Outside, ở ngoài chỗ chiếu phim. And then you line up. Người Mỹ gọi là line up. Người Anh gọi là queue up. You queue up, right? And then when the time comes, cái thời gian nó đến, when your movie is about to play, you give your tickets to the usher. Usher là những cái người mà tiếp viên ở trong chỗ chiếu phim á, họ gọi là usher. Mà bất cứ cái chỗ nào mà biểu diễn họ gọi là usher. Nếu các bạn xem kịch hay là xem nhạc này, có cái người giúp các bạn đến cái ghế hay là lấy vé của các bạn đó, they call usher. Okay. So you give your tickets to the ushers, and you come in and you find your seat number, right? In America, most movie theaters don't have seat numbers. They don't assign you seat numbers. Okay. So if you come in first, you can choose the best seat. If you come in late, then you have bad seats. Okay. But in Vietnam, you have a seat number, có cái số của cái ghế phải không? Yeah, seat là cái ghế chỗ ngồi đó. Number là cái số chỗ ngồi của mình. And then you sit there and you eat your popcorn, you drink your drinks, and you watch trailers. Trailers là những cái mà quảng cáo phim sẽ có tới sau này đó. Right? So usually you watch about like what, 100 trailers, cả trăm cái trailer, right? Or maybe 5, 6 trailers. And then you sit back and relax and you enjoy the show. Sit back là dựa vào, relax, thư giãn, and enjoy the show là thưởng thức cái show. Afterward, không biết bên Việt Nam có này không? You theater hop. Hop là nhảy, không phải jump nha các bạn. Nếu học cái chữ jump á, là nhảy một lần thôi hoặc là 2 lần. Còn hop á, là các bạn nhớ hồi nhỏ các bạn chơi game không? Các bạn co một cái chân lên, các bạn nhảy nhảy nhiều lần đó, gọi là hop. Con thỏ nó hop, con kangaroo nó cũng hop luôn, nó nhảy, right? So you theater hop là gì? So I'm not sure in Vietnam, but in America, you go into an entrance. And there are many doors to the theaters. Có nhiều cái cửa đến cho những cái chỗ chiếu phim. So many rooms to many theater, many rooms. And each of those rooms you can watch a movie. Okay. So after your movie is over, you walk out and you enter another room. Xong rồi mình vào cái phòng khác to watch another movie. Without paying for a ticket. cái này phạm luật, okay?
Yeah, có nhiều nick bên Mỹ họ phá đó. Yeah, so họ mua một vé thôi, cái họ coi một phim. So they watch only one movie. After the movie they come out, they go to another room and they watch another movie, and they come out and they go to another room to watch another movie. Yeah. So if you don't get caught, nếu không bị bắt, you can watch 3 to 4 movies. Yeah. So không biết Việt Nam có làm được không? I don't think so, huh? Yeah, I don't think so. But people used to do this. Not sure about now though. Okay. Yeah, so it's called theater hopping. You theater hop. Okay. Okay, so is that okay? Yes. Cái chuyện đó các bạn nghe được không? Easy story. Yeah, so I wanna give you more practice. Mình muốn giúp các bạn để nghe tiếng Anh để cho quen từ từ thôi. Okay. All right. Do you have any questions? Sneak food into the theater là lén mang đồ ăn vào. Yes, yes. Very good. Okay, right. Yeah. So các bạn có thắc mắc gì không? Any questions? Yes, no. Các bạn buồn ngủ hết phải không? Okay. So, I think, what time is it? 5 minutes. Ooh, nice. Yeah, so if you have any questions, nếu các bạn thắc mắc gì các bạn cứ comment nha. Okay, so in the story, right, search for movie, tìm phim, look up the schedule, right? You can look up a movie schedule, right? Tìm cái lịch nữa. Order your tickets. Mình không có biết chữ credit card tiếng Việt gọi là gì. Cái thẻ dụng something. Mình hỏi bạn mình mấy cái chục lần luôn, mình không bao giờ nhớ chữ này hết á. Tín dụng, right? Như thẻ tín dụng, I think so. Yeah, I think that's what it's called. Okay. Box office. Refreshment. It's pretty good. Yeah. Popcorn. Snacks. Ăn vặt. So, những cái đồ ăn vặt. Yeah. Thẻ tín dụng. Yeah, that's one. Thank you. Thẻ tín dụng. Cái chữ đó khó nhớ ghê luôn á. Okay. Sneak là lén. Right. Hồi nhỏ là như mình bị bắt ở nhà, cái xong cái mình muốn lén bố mẹ mình ra ngoài đi chơi. So I sneaked out of the house like that. Tôi lén đi ra ngoài đi chơi. Sneak. Okay. Line up hay là queue up. Chỉ nữa là usher. You know. Seat number, right? Trailers, các bạn biết chữ nào không? Trailers là mấy cái đoạn mà quảng cáo phim đó, right? Cái cụm sit back and relax, người bản xứ dùng nhiều lắm. It's not only for movie theater. Họ có thể nói rằng là hey, sit back, relax, enjoy, like that. Okay. All right. Let's see. Bạn hỏi gì? Ok, một bạn nói là chào chú. Buồn ghê luôn, gọi mình chú. Mình còn trẻ gọi mình chú gì. Thank you. Rất ngưỡng mộ chú bỏ nhiều thời gian. Oh, thank you very much. Thank you. All right. Yeah, chú cảm ơn con. Oh my God. And then từ từ xong rồi chào bác. And then xong rồi chào cụ là xong rồi đó. Okay. Jeez. All right. Let me see. The movie's over. Let the movie's finish. Finish là xong. It's over. Cũng là same thing, right? So when the movie's finished, right? Let me see. Yeah, that's it. Very nice. Oh yeah. Okay. So
cái từ này. Director là gì? Đạo diễn. And then subtitle là cái sub, các bạn biết rồi không? Giờ mấy chữ này, I was gonna write some more, but realized it's just too many words. Okay, yes. I know, chưa vợ mà gọi bằng chú rồi. Oh my God. Xong rồi tới bác là thôi khỏi kiếm vợ luôn á. Yeah, really. Yeah. The movie will resume after that. No. Ở trong phim, trong cái chỗ chiếu phim đâu có ad phải không? Yeah, they don't have advertising. All right, okay. So, do you have any questions? Các bạn có thắc mắc gì không? Any question, comment? Oh, yes. Sao mình nghi ngờ các bạn cũng vậy? Khi mà các bạn không hỏi là mình rất là nghi ngờ. Ok, có một bạn nói là thầy cho hỏi khi nào mình dùng story, khi nào mình dùng plot. Okay, all right. That's a good question. Right. So, story á, khi mình kể chuyện chung về phim, mình nói chung về phim. Yeah, so the story is about a guy named Kenny, and he's looking for a wonderful wife. Anh ấy tìm vợ, ví dụ, blah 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 blah. Right. So, nếu mình kể chung hết về cái câu chuyện đó, use story. Còn nếu mình kể từ đoạn á, mình nói, okay, so the plot is simple. First, he has to do this, and second, he have to do this, xong từ. Yeah, so nếu mình kể mà cái từ đoạn cái nhân vật nó phải làm cái gì thì mình dùng plot nhiều hơn. Okay. Yeah, good question. Yep. So một cái là nói chung về cái câu chuyện đó về cái gì. Plot là trong cái câu chuyện đó cái diễn viên đó gặp cái gì, thử thách về cái gì, hay là phải cần làm cái gì. Okay, so từ bước trong cái chuyện đó. Mà nói chung là người bản xứ cũng dùng hai cái chữ này cũng lẫn lộn với nhau luôn, cho nên so don't worry, mà nếu muốn phân biệt là vậy. Okay. Okay, yes, subtitle là phụ đề. Thank you. Nãy mình quên chữ đó luôn. Yeah, subtitle là phụ đề. Yes. Thank you. All right. Một bạn hỏi cách phát âm check test với text đi. Okay. So check test với lại text. Okay. So ba chữ này, cái chữ đầu tiên là check, âm chờ, check, âm thờ, test. Các bạn nghe mình test, nó kéo dài ra tí xíu rồi, test. Còn cái này là các bạn nghe nè, text. Các bạn nghe không? Text. Cái âm text nó rất là ngắn, text, test, text. Các bạn nghe mình có bị đứt hơi không? Cái chữ này nó bị đứt hơi rồi. Text, test. Right. Yeah. For example, cái chữ này six, các bạn nghe không? Six, nhắc những cái six, text like that. Okay. Alright, bên mình mấy giờ? Hiện tại là it's 1 a.m. 1 giờ sáng, 1 giờ khuya. 1 giờ khuya. Alright. Theater hop là gì? Theater hop là cái người mà coi phim ăn gian, họ xem một phim này cái xong họ lén họ chạy qua cái chỗ chiếu phim khác, cái họ coi nữa, cái màn ảnh khác, cái phòng mà có màn ảnh khác á, họ coi cái phim khác. Tùy theo cái họ xây cái chỗ chiếu phim như sao. Ở Mỹ thì họ xây một cái cổng vô, cái xong rồi trong cổng vô nó có nhiều cái phòng để mình xem phim, cho nên mình xem phim phòng A, cái xong cái mình chạy phòng A, mình lén qua phòng B, cái mình xem phim kế nữa. Mình phải coi cái lịch đó. Yeah. Okay. Còn bên Việt Nam hình như mình không có vậy phải không? Mình ra một cái lối ra thôi, mình ra luôn à, không có được trở vô cái chỗ đó nữa. Yeah. So mình trả một vé mà mình được coi 3-4 phim. Okay, yes. Okay, any questions? Yes, no, maybe. Yeah. So hy vọng hôm nay mình giúp ích cho các bạn tí xíu nói về phim, mấy cái từ vựng. Yeah, so thank you everyone. Nếu các bạn không có câu hỏi nữa là okay. Yeah, nếu các bạn không có câu hỏi nữa là mình say goodbye. Yeah.
All right. Okay, thank you everybody for being here, and I'll see you on Tuesday next week, okay? All right. Okay, bye. Topic khác nào.